Bạn nào từng làm bánh croissant, bánh sừng bò ở Sài Gòn mà nhà không có phòng cán lạnh sẽ thấy cán bột bánh dưới thời tiết nắng nóng của thành phố này quả là một thảm họa. Bởi vì bơ rất dễ chảy và cán bột dễ rách khiến vỏ bánh khi nướng lên trông thật thảm hại. Thế nhưng người lười thường có lối đi riêng và hôm nay mình sẽ bày cho các bạn cách làm bánh croissant nhanh gọn nhất dành cho người lười nhé. Cách làm này vừa tiết kiệm đến khoảng 3/4 thời gian lại có thể khiến bơ dàn đều nhanh chóng giữa các lớp bột. Đầu tiên thì các bạn vẫn trộn bột và ủ bột như bình thường nhé. Mỗi phần bột này sẽ là một lớp vỏ chồng lên nhau nên các bạn căn bột vừa đủ tầm 45 đến 50 gram tùy theo kích thước bánh và số lượng vỏ mà bạn muốn nhé. Sau khi bạn cán dẹt từng lớp vỏ bánh thì chúng ta tiến hành quét bơ lên trên. Nếu các bạn muốn bánh xốp phồng nhiều và béo ngậy thì thêm bơ nhé. Công thức này mình chỉ dùng khoảng 2/3 lượng bơ bình thường để làm bánh giòn và bớt ngấy. Cứ thế các bạn phết bơ lên hết các lớp bột rồi chồng chúng lên nhau. Nhớ căn rồi nắn cho mép bột của từng lớp khít vào với nhau để đến lúc cán thì bơ không bị lòi ra nhé. Chúng ta bỏ bột này vào tủ lạnh nghỉ khoảng 30 phút trước khi mang ra cán dẹt. Mục đích bỏ trong tủ lạnh là để bơ không bị chảy ra và lúc cán sẽ dễ hơn. Các bạn chia bột thành các hình tam giác đều để tạo hình thành bánh croissant nhé. Mình thì mình thích bánh nhỏ cho nó xinh xinh cho nên là mình chia thành nhiều phần bột hơn. Nhưng nếu các bạn thích bánh to như ngoài tiệm thì có thể chia các phần bánh này to hơn nhé. Chẳng hạn như là chia làm 6 hoặc là 8. Sau khi tạo hình bánh xong thì chúng ta sẽ để bánh nghỉ khoảng 30 phút cho nó nở đều trước khi quét lên một lớp áo trứng. Nhớ làm nóng lò trước khoảng 10 phút ở nhiệt độ 180 độ C rồi nướng bánh trong vòng 20 đến 25 phút đến khi bánh vàng đều và đẹp như thế này là được nhé. Bánh croissant làm kiểu này vừa dễ cán, vừa tiết kiệm thời gian, lại dễ dàng tạo hình cho bánh. Các bạn làm thử nhé. Nếu có ý kiến gì thì cứ comment ở dưới cho mình biết. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn có một mẻ bánh thật là thành công.